Cô ký đi. Mẹ tôi nói rồi, cây độc thì không trái, gái độc thì không con. Nhà này cơ nghiệp bao nhiêu đời, không thể vì cô mà tuyệt tự được. Tờ giấy ly hôn tôi để sẵn trên bàn. Cô thu dọn rời khỏi đây trong hôm nay cho em đẹp. Nhân tình của tôi đang mang thai con trai 3 tháng rồi. Cô ấy cần chỗ an thai. Đó là những lời dứt tình mà người đàn ông tôi từng gọi là chồng ném thẳng vào mặt tôi trước khi anh ta quay lưng bước ra khỏi cánh cửa gỗ đắt tiền, để lại tôi chết lặng giữa căn biệt thự rộng lớn. Chào quý vị khán giả đang lắng nghe những dòng tâm sự trên kênh Chuyện Người Ta. Tôi là Thu, năm nay tôi 36 tuổi, một người phụ nữ sinh ra và lớn lên giữa lòng Hà Nội. Câu chuyện tôi sắp kể ra đây có lẽ với nhiều người là một kịch bản phim truyền hình, nhưng với tôi, đó là những tháng ngày trầy da tróc vẫy, là tủi nhục tận cùng và cũng là sự bù đắp công bằng nhất mà luật nhân quả đã an bài. Đỉnh điểm của màn trả giá ấy vừa diễn ra cách đây vài ngày, nhưng cội nguồn của nó thì đã bắt đầu từ đúng 3 năm về trước. Năm 33 tuổi, tôi đã bị chính người chồng mình kề vai sát cánh thuở hàng vi, hất văng ra khỏi nhà không thương tiếc. Người đời vẫn thường rỉ tai nhau, đàn bà hơn nhau ở tấm chồng. Vậy mà tôi, người từng nghĩ mình có trong tay một máy ấm viên mãn, lại bị đá ra đường chỉ trong một buổi sáng mùa đông giá rét. Bảo, chồng cũ của tôi, từng là một người đàn ông ấm áp. Chúng tôi cưới nhau được 6 năm. 6 năm ấy, thanh xuân của tôi vùi lấp trong những góc hành lang bệnh viện từ Bắc chí Nam, những mũi tim kích trứng buốt tận óc, những lần gây mê chọc hút chao đảo mặt mày, và cả những đêm trùm chăn khóc nấc khi nhìn thấy vết máu đỏ báo hiệu thêm một lần chuyển phôi thất bại. Nhưng đau đớn thể xác nào sánh bằng sự tàn nhẫn của lòng người. Lời hứa sẽ cùng nhau vượt qua giông bão của đàn ông hóa ra lại mỏng manh đến xót xa. Từ những cái ôm động viên thuở ban đầu, Bảo bắt đầu thở dài bực dọc. Những bữa cơm tối vắng mặt anh thưa thớt rồi trở thành điều hiển nhiên. Trước khi ngửa bài lật tẩy, anh ta đã âm thầm nhờ luật sư chuyển dịch toàn bộ tài sản chung sang tên mẹ đẻ. Sự tồn tại của tôi trong căn nhà ấy bỗng chốc trở thành một món đồ bỏ đi, cản đường người phụ nữ trẻ đang mang giọt máu nối dõi của dòng họ anh ta. Tôi không rơi một giọt nước mắt nào. Có lẽ nỗi đau đã vượt quá giới hạn chịu đựng, khiến người ta trở nên bình thản đến đáng sợ. Tôi cầm bút ký vào tờ đơn, thu dọn đúng 2 vali quần áo và những vật dụng rẻ tiền của mình. Lòng tự trọng của một người đàn bà bị chà đạp, không cho phép tôi ngửa tay nhận một đồng xu lẻ nào từ sự thương hại giả tạo của mẹ con anh ta. Chào mừng quý vị và các bạn đến với kênh Chuyện Người Ta. Hãy đăng ký kênh để ủng hộ chúng tôi nhé. Chúc quý vị xem chuyện vui vẻ. Xách vali bước ra khỏi cánh cổng sắt u buồn. Trời Hà Nội những ngày cuối tháng 12 buốt giá thấu xương. Gió lùa qua chiếc áo khoác mỏng lạnh ngắt. Tôi không dám về nhà mẹ đẻ. Bố tôi mới qua đời được 2 năm. Mẹ tôi vốn mắc bệnh tim mạch cường độ nặng. Bà không thể chịu đựng thêm cú sốc đứa con gái duy nhất bị đuổi ra khỏi nhà chồng vì tội không biết đẻ. Qua lời giới thiệu của một người đồng nghiệp cũ, tôi dạt về một khu nhà trọ nằm sâu trong con ngõ ngoằn ngoèo, tít vùng ven ngoại ô. Xóm trọ lụp xụp, ẩm thấp, mái tôn rỉ sét với những mảng tường bám đầy rêu xanh. Khác xa với ánh đèn pha lê lấp lánh và chiếc giường đệm êm ái ngày hôm qua. Nơi đây chỉ có chiếc giường gấp bằng sắt kêu cọt kẹt mỗi khi trở mình, và mùi khói than sộc thẳng vào mũi mỗi buổi chiều muộn. Suốt những tháng đầu tiên ở căn phòng trọ ấy, tôi sống như một cái bóng. Ban ngày, tôi cắn răng đi gõ cửa từng nơi để nhận làm kế toán sổ sách tại nhà cho vài xưởng mộc, xưởng may nhỏ. Thu nhập còm cõi vừa đủ để trả tiền phòng và những bữa cơm rau đậu qua ngày. Đêm xuống, khi tiếng ồn ào của xóm nghèo chìm vào thinh lặng, tôi mới dám cuộn tròn trên chiếc giường sắt lạnh lẽo mà vỗ về vết thương rỉ máu trong lòng. Lắm lúc mệt mỏi rã rời, tôi tưởng như mình sẽ gục ngã và một rửa ở góc xóm trọ bần hàng này. Thế nhưng, số phận dường như luôn có cách sắp đặt riêng của nó. Một buổi chiều mưa dông tầm tã cuối mùa xuân, tức là khoảng 4 tháng sau ngày tôi ly hôn, cuộc đời tôi rẽ sang một hướng khác. Hôm đó, nước ngập lấp xấp quá nửa bánh xe ngoài ngõ. Tôi đang lúi húi căng lại tấm bạt che trước hiên nhà, thì nhìn thấy một người đàn ông trạc tuổi tứ tuần, dáng người cao gầy, ướt sũng, đang đứng trú mưa dưới gốc cây bàng ngay sát vách phòng tôi.
Chú chó ta của nhà hàng xóm sủa nhặng xị vào anh. Thấy vẻ mặt có chút lúng túng của người lạ, tôi mở hé cánh cửa gỗ ọp ẹp, lên tiếng. Chú chó đó chỉ sủa dọa thôi chứ không cắn đâu. Anh vội thì cứ đi nép vào mép tường hoặc vào hiên nhà tôi mà đứng tạm. Đứng dưới gốc cây lúc sấm chớp nguy hiểm lắm. Người đàn ông giật mình quay lại nhìn tôi. Dưới ánh sáng nhập nhoạng của bóng đèn đường vừa bật, tôi thấy một đôi mắt rất sâu, điềm tĩnh lạ thường, dẫu cho bộ âu phục trên người đã lấm lem bùn đất và nước mưa. Anh khẽ gật đầu, bước nhanh vào dưới hiên, cẩn thận rủ những giọt nước đọng trên chiếc ô màu đen để không văng vào bậc thềm nhà tôi. Cảm ơn cô, mưa lớn quá, chiếc xe của tôi chết máy ngay đầu dốc. Tôi đi bộ tìm nhà một người quen cũ mà lại rẽ nhầm ngõ. Đó là lần đầu tiên tôi gặp Trọng. Lúc đó tôi chỉ nghĩ anh là một công chức nghèo xui xẻo, hỏng xe giữa trời mưa bão. Tôi hoàn toàn không biết rằng người đàn ông mang vẻ ngoài giản dị đang đứng nhún nhường xin trú mưa ở cái hiên nhà trọ sập xệ này lại là giám đốc một công ty tài chính kiêm thu mua nợ khét tiếng trên thương trường. Và tôi càng không ngờ lời mời trú mưa rụt rè ấy lại là khởi đầu cho một mối duyên nợ sâu nặng kéo dài suốt 3 năm ròng rã sau này. Một khoảng thời gian đủ dài để anh vá víu lại trái tim tôi, và cũng đủ dài để những kẻ từng chà đạp tôi phải tự bước đến bờ vực thẳm do chính tay chúng tạo ra. Nếu ngày mai gã đàn ông từng đuổi em ra khỏi nhà vì tội không biết đẻ, phải quỳ gối van xin từng đồng để không bị siết nợ, em sẽ giẫm đạp lên hắn hay là bố thí cho hắn một con đường sống? Tôi sững sờ đánh rơi chiếc bát sứ đang rửa dở xuống bồn nước. Người đàn ông trung niên với gương mặt điềm tĩnh đang đứng tựa lưng vào khung cửa bếp nhà trọ, buông một câu hỏi rành rọt khiến tim tôi như ngừng đập. Bão táp ngang qua đời tôi đã nhiều, nhưng câu hỏi ấy lại xoáy thẳng vào tâm trí tôi với một sức mạnh vô hình, vừa gây sốc cực độ, vừa trỗi dậy một sự tò mò không thể diễn tả thành lời. Đó là khoảnh khắc mà Trọng đã hỏi tôi sau 4 tháng chúng tôi quen biết ở cái xóm trọ nghèo này. Trọng chính là người đàn ông đã xin đứng trú mưa trước hiên nhà tôi vào một đêm giông bão ngập lụt. Lúc bấy giờ, tôi hoàn toàn không biết thân phận thật sự của anh. Nhìn bộ dạng ướt sũng, chiếc xe máy cũ kỹ chết máy và cách anh ăn mặc giản dị, tôi chỉ nghĩ anh là một người lao động ngoại tỉnh trắc trở hoặc một nhân viên văn phòng còm cõi như mình. Sau cái đêm trú mưa định mệnh ấy, 3 ngày sau, Trọng quay lại xóm trọ. Lần này anh đi cùng một người chủ nhà, mướn ngay căn phòng nhỏ tồi tàn ở dãy đối diện phòng tôi. Anh bảo công ty điều chuyển công tác, nhà cũ thì xa quá nên thuê tạm chỗ này cho tiện đường đi làm. Hàng xóm láng giềng thì thầm xì xào, đoán anh là dân buôn bán vỡ nợ phải trốn về khu ngoại ô này. Bởi lẽ nhìn anh lúc nào cũng trầm tư, ít nói, quần áo thì tuềnh toàng. Mấy chiếc áo sơ mi anh mặc đều đã sờn phần cổ. Sáng sáng anh lại dắt chiếc xe số kêu bình bịch ra khỏi ngõ từ Tinh Mơ, đến tận đêm muộn mới rọi đèn trở về. Tôi và Trọng dần trở thành những người bạn láng giềng tĩnh lặng của nhau. Những buổi tối đi làm về mệt mỏi, thấy tôi lụi cụi nấu bó rau muống với mấy quả cà, anh lại mang sang đĩa thịt luộc hay bát canh nóng hổi, bảo là nấu nhiều ăn một mình không hết. Dần dà, chúng tôi hay ngồi ăn chung trước hiên nhà dưới ánh đèn vàng vọt của xóm nghèo. Anh ít nói về bản thân, nhưng lại là một người biết lắng nghe tuyệt vời. Trọng thường pha một ấm trà mặn, ngồi nghe tôi kể dăm ba câu chuyện vụn vặt về mấy bản báo cáo thuế ở xưởng mộc. Mọi chuyện sẽ cứ bình yên trôi qua như thế nếu như không có một buổi tối giữa mùa thu. Đó là thời điểm khoảng 9 tháng sau, ngày tôi xách vali rời khỏi nhà chồng. Khi gió lạnh đầu mùa của Hà Nội bắt đầu luồn qua những khe cửa sổ vỡ kính, tôi nhận được một cuộc gọi từ số máy lạ. Đầu dây bên kia là một giọng nói quen thuộc vang lên, sắc lạnh và đầy mỉa mai. Là mẹ của Bảo, người từng là mẹ chồng của tôi. Bà ta không gọi để hỏi thăm xem đứa con dâu bị đuổi đi sống chết ra sao, mà gọi để khoe khoang. Bà ta ném vào tai tôi những lời cay nghiệt, thông báo rằng nhân tình của con trai bà ta vừa sinh hạ một đứa cháu đích tôn bụ bẫm, nặng 3 cân 8. Bà ta nói bằng chất giọng đắc ý,
khuyên tôi nên đi tu hoặc đi xin con nuôi để bớt nghiệp báo, vì cái tội kiếp trước ăn ở ác nên kiếp này làm cây không ra trái. Bàn tay tôi run rẩy đánh rơi chiếc điện thoại xuống nền gạch nứt nẻ. Bầu trời quanh tôi như sụp đổ thêm một lần nữa. Những uất ức, tủi nhục dồn nén bấy lâu vỡ òa ra không cách nào ngăn lại được. Tôi gục mặt xuống đôi bàn tay thô ráp của mình mà khóc nấc lên từng hồi. Trọng từ phòng đối diện sang lúc nào không hay. Anh không hỏi han dồn dập, cũng không buông những lời khuyên sáo rỗng thường tình. Anh chỉ lẳng lặng nhặt chiếc điện thoại lên, kéo chiếc ghế nhựa ngồi xuống cạnh tôi, đặt một tờ khăn giấy vào tay tôi và nói một câu ngắn gọn. Khóc cho hết đêm nay thôi. Từ ngày mai, nước mắt của em là thứ đắt giá, đừng rơi vì những kẻ không xứng đáng. Đêm đó tôi đã kể cho Trọng nghe toàn bộ góc khuất đớn đau của cuộc đời mình, về những lần chọc hút trứng đau thấu trời xanh, về tờ đơn ly hôn vô tình và cái ngày tôi bước ra khỏi căn biệt thự lộng lẫy ấy với 2 bàn tay trắng cùng sự nhục mạ của nhà chồng. Anh không hề tỏ ra thương hại tôi. Trái lại, đôi mắt sâu thẳm của anh nhìn thẳng vào tôi, một cái nhìn đầy thấu hiểu, vững chãi và rực sáng một tia nhìn mà tôi chưa từng thấy. Đó cũng là đêm anh buông lời hỏi tôi về việc nếu kẻ tệ bạc kia vỡ nợ, tôi sẽ làm gì? Lúc đó tôi chỉ mỉm cười xót xa, nghĩ rằng anh đang nói quá lên để an ủi một người đàn bà mang nhiều thương tổn. Tôi bảo anh, chuyện nhân quả luân hồi trên đời này có ai biết trước được đâu. Tôi chỉ mong sống yên ổn qua ngày, lo đủ ngày 3 bữa cơm, còn họ sống chết ra sao, giàu sang hay nghèo hèn, không còn là bận tâm của tôi nữa. Sau đêm ấy, sự vững chãi của Trọng đã gieo những hạt mầm bình yên lên mảnh đất cằn cỗi trong tâm hồn tôi. Để đảm bảo tôi không cảm thấy ngột ngạt, anh giữ khoảng cách vô cùng chừng mực. Hơn 1 năm ròng rã, chúng tôi chỉ duy trì mối quan hệ tri kỷ tĩnh lặng, san sẻ cho nhau những bát canh đạm bạc. Phải đến tận năm thứ 2 sau khi ly hôn, khi những vết thương lòng đã thực sự liền sẹo, sự chân thành và kiên nhẫn của anh mới làm tôi gỡ bỏ hoàn toàn lớp áo giáp phòng thủ. Tôi gật đầu làm vợ Trọng, 2 người mới chính thức dọn về ở chung trong căn phòng trọ nhỏ hẹp chừng 15 mét vuông. Đám cưới của chúng tôi diễn ra giản dị đến lúc không có một bông hoa tươi, không xe rước dâu, không nhẫn vàng lấp lánh. Chỉ có 2 mâm cơm mặn thắp hương báo cáo tổ tiên ở quê nhà và mời vài người hàng xóm láng giềng tốt bụng trong xóm trọ. Tôi luôn đinh ninh đời mình thế là an bài bên một người đàn ông lương thiện, nghèo khó nhưng thương yêu mình thật lòng. Hàng ngày tôi nhận thêm sổ sách về làm, Trọng cũng tất bật từ sáng sớm đến tận đêm khuya. Anh hay bảo công việc đi thu tiền của công ty dạo này vất vả, nợ xấu nhiều, khách hàng chây ỳ trốn tránh nên anh phải đi lại liên tục để thuyết phục họ. Thương chồng vất vả, tôi càng tằn tiện chi tiêu, chắt bóp từng đồng với ước mơ nhỏ nhoi là 2 vợ chồng sẽ tiết kiệm đủ để thuê một căn chung cư đàng hoàng hơn ở ven đô. Thấm thoát mà chúng tôi đã nương tựa vào nhau bước sang năm thứ 3, kể từ ngày tôi bị hắt hủi. Mọi chuyện ngỡ như đã an bài, cho đến một buổi chiều đầu tháng 3, khi hoa sưa bắt đầu rụng trắng những con phố nhỏ của Hà Nội. Trọng dắt chiếc xe số quen thuộc vào góc sân, bước vào nhà với một nụ cười vô cùng kỳ lạ trên môi. Anh mở cặp táp, đưa cho tôi một chiếc chìa khóa bọc da cẩn thận và một sắp tài liệu. Thu, mai dọn đồ đi, mình chuyển nhà. Tôi tròn mắt ngạc nhiên, cẩn thận mở sắp giấy trờ mỏng manh trên tay ra xem. Trái tim tôi giật thót. Đó không phải là hợp đồng thuê nhà như tôi nghĩ. Đó là giấy chứng nhận quyền sử dụng đất và tài sản gắn liền với đất của một căn biệt thự quen thuộc nằm ngay mặt phố trung tâm. Và người đứng tên trên đó rõ ràng là tên tôi. Đó chính xác là căn nhà của Bảo, nơi tôi từng bị tống cổ ra đường giữa đêm đông giá rét. Trọng, thế này là sao? Anh lấy tiền đâu ra mà mua lại căn nhà này? Anh đi vay nặng lãi hả? Giọng tôi rung lên bần bật, hoảng hốt bám chặt lấy cánh tay áo sơ mi sờn cũ của người chồng đầu ấp tay gối. Trọng mỉm cười, ánh mắt Thanh lóe lên một tia sắc lạnh nhưng đầy quyền uy. Anh nắm lấy đôi bàn tay đang run rẩy của tôi, áp nhẹ vào lòng ngực mình, rành rọt từng chữ.
Anh quên chưa giới thiệu lại với vợ. Anh là giám đốc điều hành của một công ty chuyên xử lý nợ xấu. Căn biệt thự này là tài sản anh vừa mua lại từ đợt phát mãi siết nợ của ngân hàng. Người đứng ra bảo lãnh khoản nợ xấu khổng lồ ấy rồi mất khả năng thanh toán. Không ai khác chính là Bảo, chồng cũ của em. Công ty của hắn đã vỡ nợ và chính thức nộp đơn xin phá sản sáng nay. Mọi chuyện chỉ mới bắt đầu thôi. Tai tôi ù đi, mồ hôi lạnh toát ra dọc sống lưng. Gã đàn ông tệ bạc, từng hắt hủi tôi tàn nhẫn, giờ đây đang mất trắng cơ nghiệp. Và món nợ định mệnh ấy lại nằm trọn trong tay người chồng mà tôi vẫn luôn lầm tưởng là nghèo khó. Giám đốc Trọng, tôi lạy anh, trăm lạy ngàn lạy anh. Xin anh cho mẹ con tôi khất thêm 1 tháng nữa thôi. Nhà cửa đã bị ngân hàng phong tỏa, xưởng mộc phá sản. Cô nhân tình trẻ của tôi vừa ôm toàn bộ số tiền mọn cuối cùng bỏ trốn cùng gã đàn ông khác rồi. Thằng bé con tôi cũng không phải máu mủ của dòng họ tôi. Mẹ tôi đang cấp cứu trong viện vì đột quỵ. Tôi thực sự bị dồn vào đường cùng rồi. Anh thương lấy cái mạng hèn này mà tha cho tôi một con đường sống. Lời van xin thảm thiết, rớm máu và nhục nhã ấy lại được thốt ra từ chính miệng Bảo. Người đàn ông 3 năm trước vừa vênh váo ném vào mặt tôi tờ giấy ly hôn, đuổi tôi ra khỏi nhà vì tội không biết đẻ. Lưới trời lồng lộng, thưa mà khó lọt, luật nhân quả trên đời này chưa từng bỏ sót một ai. Trở lại với buổi chiều mùa xuân năm ấy, khi tôi vẫn đang đứng chôn chân giữa căn nhà trọ tồi tàn, run rẩy cầm trên tay cuốn sổ đỏ mang tên mình, đầu óc tôi quay cuồng trống rỗng. Tôi nhìn Trọng, ngỡ ngàng đến không thốt nên lời. 3 năm trôi qua, kể từ ngày tôi bị hắt hủi khỏi căn biệt thự đó. 3 năm ròng rã nếm trải đủ đắng cay tủi nhục, cũng là 3 năm tôi được nương tựa vào bóng lưng vững chãi của người đàn ông này. Chồng tôi kéo tôi ngồi xuống mép chiếc giường sắt, từ tốn giải thích mọi chuyện. Trong 3 năm qua, xưởng mộc và công ty xuất nhập khẩu đồ gỗ của Bảo dần lụng bại. Sự thật là làm ăn chộp giật thì không bao giờ bền. Gã bị mờ mắt bởi thói tiêu pha sa đọa của cô vợ bé, nên đâm đầu vào những thương vụ nhập gỗ lậu rủi ro cao để đắp đổi dòng tiền. Đứa trẻ ra đời, ban đầu còn đỏ hỏn nên chưa rõ nét, nhưng khi thằng bé lên 2 tuổi, xích ngược đôi mắt và khuôn miệng hoàn toàn không giống bất kỳ ai trong họ, sự nghi ngờ mới bắt đầu gặm nhấm Bảo mỗi ngày. Cho đến hôm qua, khi gã cầm trên tay tờ kết quả xét nghiệm huyết thống màu đỏ chót của Bệnh viện Tuyến Trung ương, ghi rõ 99,99% không cùng huyết thống, trời đất quanh gã mới thực sự sụp đổ. Cô nhân tình trẻ tuổi, ngay khi đánh hơi thấy chuỗi cung ứng đứt gãy và sự việc bại lộ, đã nhanh tay quẫm sạch số vàng bạc trong két sắt rồi bỏ trốn. Khoản nợ xấu của Bảo vô tình lọt vào danh sách hồ sơ mà công ty của Trọng đấu giá mua lại để xử lý. Khi Trọng nhìn thấy cái tên người thế chấp và địa chỉ căn nhà, anh đã nhận ra ngay đó chính là gã chồng cũ tệ bạc mà tôi từng khóc nấc lên khi kể cho anh nghe. Trọng đã dùng toàn bộ tiền tiết kiệm tích cóp 10 mấy năm đi làm của mình, cộng thêm một khoản vay nội bộ từ chính công ty để mua đứt lại tài sản phát mãi ấy và sang tên cho tôi. Ngày hôm sau, chúng tôi dọn đồ rời khỏi xóm trọ nghèo, nhưng chúng tôi không dọn về lại căn biệt thự vương giả kia mà chuyển đến một căn hộ chung cư 3 phòng ngủ bình dị ở quận Cầu Giấy, nơi Trọng thực sự sinh sống bấy lâu nay. Căn biệt thự của Bảo, Trọng quyết định cho một đơn vị mầm non tư thục thuê lại mặt bằng để lấy tiền trả dần khoản vay nội bộ hàng tháng. Mọi tính toán của anh đều thực tế, vững chãi và cẩn trọng đến từng chi tiết. Và rồi, cái ngày định mệnh ấy cũng đến. Sáng đầu tuần, Trọng bảo tôi hãy mặc chiếc váy lụa mỏng màu củ nâu mà anh mới mua tặng, cùng anh đến văn phòng công ty. Anh nói có một vị khách rất đặc biệt, liên tục gọi điện quấy rầy, xin gặp giám đốc để đàm phán việc dời ngày cưỡng chế thu hồi tài sản. Trụ sở công ty của Trọng nằm trên tầng 15 của một tòa nhà văn phòng khang trang giữa trung tâm thành phố. Trọng ngồi vào chiếc ghế giám đốc uy nghi bề thế, còn tôi ngồi lặng lẽ ở một góc khuất sau bức bình phong gỗ chạm trổ tinh xảo, trên tay nâng chén trà hoa cúc nóng hổi. Tiếng gõ cửa vang lên e dè. Cô trợ lý mở cửa, dẫn vào một người đàn ông tiều tụy, gầy rộc đi trông thấy, mái tóc lốm đốm bạc, không còn vuốt keo bóng lộn như xưa. Bộ âu phục khoác trên người nhàu nhĩ, xộc xệch và rộng thùng thình so với thân hình tàn tạ của anh ta. Là Bảo.
Vừa bước vào phòng, gã đã quỳ sụp xuống tấm thảm trải sàn, khóc lóc van xin thảm thiết, trình bày cái bi kịch gia đình đẫm máu và nước mắt mà gã đang phải gánh chịu, hệt như những gì quý vị vừa nghe ở đầu chương. Trọng vẫn giữ nguyên khuôn mặt điềm tĩnh, ánh mắt lạnh nhạt nhìn gã đàn ông đang phủ phục dưới chân mình. Anh gõ nhẹ ngón tay lên mặt bàn kính, chất giọng trầm ấm vang lên đều đều, rành mạch. Anh bảo, chuyện bi kịch gia đình anh, tôi không có trách nhiệm phải bận tâm. Giấy trắng mực đen, hãng chót bàn giao tài sản là ngày hôm qua. Tuy nhiên, nếu anh muốn xin khất thêm thời gian dọn đồ, người anh cần quỳ xuống lạy lục thuyết phục không phải là tôi, mà là chủ sở hữu hợp pháp mới của căn nhà đó, vợ tôi. Nói rồi Trọng hướng mắt về phía bức bình phong, tôi hít một hơi thật sâu, chậm chậm đặt chén trà xuống mặt bàn, ung dung đứng dậy. Tiếng gót giày gõ nhịp nhàng lên mặt sàn gỗ, làm Bảo giật mình ngẩng phát đầu lên. Tôi bước ra, ánh sáng hắt từ cửa sổ kính lớn chiếu rọi rõ khuôn mặt tĩnh lặng của tôi. Tôi thong thả cầm bình trà sứ trắng muốt, rót một ly nước trong vắt đặt xuống mặt bàn ngay trước mặt gã đàn ông đang quỳ móp méo dưới sàn. Mời khách uống nước đi anh. Đến nhà người khác ăn mày tình thương, chắc cổ họng cũng rát lắm rồi. Đồng tử của Bảo giãn to hết cỡ, khuôn mặt cắt không còn một giọt máu. Gã há hốc miệng, lắp bắp không thành tiếng, toàn thân rung lên bần bật như vừa nhìn thấy một bóng ma từ cõi chết trở về. Khi nhìn giọt nước tràn ra khỏi ly, phản chiếu khuôn mặt méo mó tột độ của gã đàn ông tệ bạc, lòng tôi lại tĩnh lặng như một mặt hồ mùa thu. Không có sự hả hê cuồng loạn, cũng chẳng có chút chua xót nào vương lại. Thứ duy nhất ngự trị trong tâm trí tôi lúc này là sự biết ơn sâu sắc dành cho người chồng đang ngồi vững chãi trên chiếc ghế kia. Anh quỳ nhầm người rồi. Tôi cất giọng, đều đều và phẳng lặng như mặt hồ tĩnh gió. 3 năm trước, lúc anh ném tờ đơn ly hôn vào mặt tôi, bảo tôi là cây độc không trái, dọn đi cho khuất mắt để đón nhân tình bụng mang dạ chữa về nhà. Anh có từng nghĩ đến ngày hôm nay, anh phải quỳ lạy cạp đất dưới chân chính cái cây độc ấy để xin một chỗ nương thân không? Đứng lên đi Bảo, thảm trải sàn của công ty đắt tiền lắm. Nước mắt của người phản trắc rớt xuống lại làm bẩn mất chỗ làm việc của chồng tôi. Những lời đanh thép chọc thẳng vào cuống họng khiến Bảo bừng tỉnh khỏi cơn chấn động. Gã lắp bắp, hai mắt đỏ lừ những tia máu rạn vỡ. Gã dường như không dám tin vào hiện thực tàn khốc trước mắt. Người đàn bà đang mặc chiếc váy lụa màu củ nâu thanh lịch, phong thái ung dung sặc mùi tiền bạc kia, lại chính là người vợ từng bị gã chà đạp đến tận cùng nhục nhã. Và điều khiến gã kinh hãi đến tột độ chính là việc người đàn ông quyền lực đang ngồi trên chiếc ghế giám đốc bề thế kia, người nắm giữ toàn bộ sinh mệnh nợ nần của gã, lại chính là chồng mới của tôi. Thu ơi, là em thật sao Thu ơi? Bảo nấc lên một tiếng nghẹn ngào, rồi đột nhiên trườn tới, hai cánh tay cáu bẩn nhào ra, định ôm lấy cổ chân tôi. Nhưng Trọng đã nhanh hơn một nhịp. Chồng tôi không thèm đứng dậy, cũng chẳng quát tháo nửa lời. Anh chỉ khẽ vươn chân, đưa mũi giày da sáng bóng chặn ngang khoảng cách giữa bàn tay run rẩy của gã và mũi giày cao gót của tôi. Ánh mắt Trọng sắc như dao cạo, báo hiệu một ranh giới tuyệt đối cấm xâm phạm. Bảo rụt tay lại như đĩa phải vôi. Gã gục đầu xuống, bắt đầu gào khóc thảm thiết. Bài ca ân hận tột cùng được gã tấu lên giữa 4 bức tường cách âm kín mít. Anh sai rồi Thu ơi, ngàn lần vạn lần anh sai rồi. Mắt anh bị mù mới nghe lời mẹ mà rước con yêu tinh đó về nhà. Nó lừa sạch tiền của anh rồi. Cái thai nó mang, cái thằng bé anh nâng như nâng trứng, hứng như hứng hoa suốt hơn 2 năm trời, cũng là con của thằng khác. Nó trói buộc anh để đào mỏ. Anh bị quả báo rồi Thu ơi. Em thương lấy tình nghĩa 6 năm vợ chồng mình thuở hàng vi. Em nói với giám đốc Trọng xé bỏ lệnh niêm phong được không? Hay em cho anh vay tiền để chuộc lại nhà? Anh hứa sẽ làm trâu làm ngựa, hầu hạ vợ chồng em suốt đời. Mẹ anh đang nằm viện cấp cứu vì nhồi máu cơ tim. Bà mà biết nhà bị siết, chắc bà cắn lưỡi tự tử mất. Tôi đứng khoanh tay, rủ ánh mắt nhìn xuống gã đàn ông thảm hại. Thật kỳ lạ, tôi cứ ngỡ giây phút này lòng mình sẽ trào dâng một sự hả hê cuồng loạn. Nhưng không, tôi chỉ thấy xót xa cho một kiếp người ngu muội. Tình nghĩa 6 năm vợ chồng cơ à? Tôi khẽ nhếch mép, buông từng chữ rành mạch. Khi anh âm thầm nhờ luật sư chuyển hết tài sản chung sang tên mẹ đẻ, để tôi ra đi với 2 bàn tay trắng, anh có nhớ đến tình nghĩa 6 năm không?
Khi tôi tiêm thuốc kích trứng đến phù nề cả người, đau đớn thập tử nhất sinh trên giường bệnh, anh lại đi nằm chăn ấm nệm êm, hú hí với nhân tình. Anh có nhớ đến tình nghĩa 6 năm không? Căn biệt thự đó không phải là đồ vật vô tri để tôi vui miệng xin xỏ cho anh. Đó là mồ hôi nước mắt, là tiền 10 mấy năm trời đi làm của chồng tôi, là khoản tiền anh ấy phải cắn răng vay mượn nội bộ từ công ty để mua lại từ ngân hàng theo đúng thủ tục đấu giá pháp luật. Tôi bước lùi lại một bước, tránh xa luồng khí tuyệt vọng đang toát ra từ người gã. Anh tham lam, anh thấy chấp nhà làm ăn phi pháp mờ ám. Anh vỡ nợ thì ngân hàng siết nhài, đó là luật chơi của thương trường. Có trách thì trách lòng tham của anh, đừng mang mẹ già bệnh tật ra làm tấm bia đỡ đạn. Mẹ anh đột quỵ nằm viện là do bà ấy sốc vì cháu đích tôn là hàng giả, chứ không phải do tôi đẩy bà ấy vào viện. Nghiệp của ai, người nấy tự gánh lấy. Nghe tôi nói đến đây, Bảo hoàn toàn sụp đổ. Gã ôm mặt khóc rống lên như một đứa trẻ tước mất thứ đồ chơi quý giá nhất. Bả vai gầy guộc cứ thế rung lên bần bật. Còn chuyện ra ngoài đường, anh yên tâm. Tôi nói tiếp, cắt ngang tiếng khóc của gã. Đáng lẽ chiều nay, đội thi hành án sẽ đến niêm phong nhà. Nhưng để tình anh đang xoay sở viện phí, tôi và chồng tôi đã bàn bạc gia hạn cho anh đúng 3 ngày. Căn nhà ấy, chúng tôi đã ký hợp đồng cho một hệ thống trường mầm non tư thục thuê lại mặt bằng để lấy tiền trả khoản nợ gốc hàng tháng cho công ty. Chúng tôi là người làm ăn lương thiện, sống bằng tiền lao động thực tế, không dư dả đến mức vứt bỏ cả một gia tài cho kẻ đã từng đâm mình một nhát chí mạng. Trong đúng 3 ngày, anh về thu dọn đồ đạc cá nhân và rời khỏi đó. Nếu sang ngày thứ 4, anh vẫn chây ì, đội an ninh sẽ đến dọn dẹp theo đúng pháp luật. Trọng từ từ đứng dậy, vòng tay qua eo tôi, một cái ôm hờ nhưng vững chãi vô cùng. Anh nhìn gã đàn ông thất bại dưới sàn, gật đầu chốt hạ. Trọng đã quyết định rồi, mọi việc cứ thế mà làm. Trợ lý bên ngoài sẽ đưa biên bản gia hạn 3 ngày cho anh ký. Bây giờ, mời anh ra ngoài. Bảo lảo đảo bám vào mép bàn đứng lên. Đôi chân gã rã rời, bước đi loạng choạng như người mộng du. Gã quay lưng, lê từng bước nặng nhọc về phía cánh cửa gỗ. Nhưng ngay khi bàn tay cáu bẩn của gã vừa chạm vào tay nắm cửa, một thứ gì đó trong não gã dường như đứt phăng. Sự nhục nhã, ấm ức, cộng với việc khối tài sản kết xù 10 mấy tỷ bạc vừa chính thức bốc hơi vào tay người vợ cũ, đã đánh sập chút lý trí cuối cùng của một kẻ vốn quen thói trịch thượng. Gã đột ngột quay phát lại, đôi mắt lờ đờ ban nãy giờ vằn lên những tia máu đỏ rực, trợn ngược lên như một con thú hoang bị dồn đến chân tường. Gã gầm lên một tiếng xé toạc không gian tĩnh lặng, lao sầm sập về phía bàn làm việc của Trọng. Lừa đảo, tất cả là một vở kịch. Tụi bay thông đồng gài bẫy để cướp nhà của tao, trả nhà cho tao, trả lại cơ nghiệp cho tao. Gã điên cuồng vung tay, hất văng toàn bộ khay trà bằng gốm sứ trên bàn, rơi loảng xoảng xuống mặt sàn. Nước trà nóng hổi bắn tung tóe, những mảnh vỡ văng sắc lẹm xẹt qua mũi giày của tôi. Chưa dừng lại ở đó, gã chồm nửa người qua chiếc bàn kính cường lực, định vươn đôi tay gầy guộc ra, túm lấy cổ áo tôi để ăn thua đủ. Nhưng gã đã nhầm. Gã quên mất người đàn ông đang đứng cạnh tôi là ai. Chồng tôi không hề nao núng, cũng chẳng buồn cất tiếng quát tháo. Với sự điềm tĩnh và phản xạ của một người bao năm lăn lộn thương trường, Trọng chỉ khẽ lùi lại nửa bước. Một tay anh vòng qua eo, kéo bổng tôi lùi lại phía sau lưng anh để bảo vệ một cách tuyệt đối an toàn. Tay còn lại, anh lạnh lùng ấn mạnh vào chiếc chuông báo động gắn chìm dưới gầm bàn. Chỉ chưa đầy 5 giây sau, cánh cửa phòng giám đốc bật mở tung. 3 nhân viên an ninh to khỏe, trong bộ đồng phục đen chuyên nghiệp lao vào như mũi tên. Họ không mất quá 20 giây để khóa chặt hai cánh tay đang vung vẩy loạn xạ của Bảo, bẻ ngoặt ra sau lưng và đè nghiến gã sấp mặt xuống thảm trải sàn. Khuôn mặt gã ép chặt xuống nền nhà, ngay sát những mảnh sứ vỡ vụn. Gã giãy giụa trong tuyệt vọng, miệng vẫn gầm gừ những lời chửi rủa không thành tiếng. Nước dãi và nước mắt trào ra, trộn lẫn vào nhau trong thảm hại tột cùng. Tôi đứng phía sau tấm lưng vững chãi của Trọng, lẳng lặng nhìn gã đàn ông từng chung chăn gối, nay đang bị đè bẹp dí dưới sàn nhà như một con rệp. Trọng rút một tờ khăn giấy, thông thả lau đi vài giọt nước trà bắn trên mu bàn tay mình, rồi ném tờ giấy xuống ngay trước mặt Bảo. Chất giọng trầm ấm vang lên đều đều, sắc như dao.
đưa hắn giao cho công an phường xử lý tội gây rối trật tự, hủy hoại tài sản doanh nghiệp và đe dọa hành hung giám đốc. Bảo với bên đó, công ty chúng ta sẽ khởi kiện. Còn nữa, thông báo cho đội thi hành án, hủy bỏ ân hạn 3 ngày. Chiều nay tiến hành niêm phong, cưỡng chế dọn sạch căn biệt thự đó ngay lập tức, không chừa lại một món đồ nào. Bảo tỉnh dậy trên chiếc ghế băng lạnh lẽo của đồn công an phường, sau cơn ngất liệm ở phòng làm việc của chồng tôi. Chờ đợi gã không phải là sự xót thương hay một phép màu nào cả, mà là biên bản xử phạt hành chính vì tội gây rối trật tự và phá hoại doanh nghiệp. Chồng tôi, anh Trọng, quyết định không khởi kiện hình sự. Anh bảo với tôi, đẩy một kẻ đang ở bước đường cùng vào tù là quá dễ dàng và khoan dung. Để hắn sống mà nếm trải cái nhục nhã của kẻ mất trắng, bơ vơ giữa miệng đời, nếm trải cảm giác bị chính những người thân ruột thịt quay lưng mới là bản án trừng phạt đích đáng nhất. Khi Bảo lết những bước chân tơi tả rời khỏi đồn công an, đường phố đã sẫm tối. Ánh đèn cao áp hắt thứ ánh sáng vàng vọt xuống thân ảnh gầy gò, tàn tạ của gã. Gã vội vã chạy về căn biệt thự, hy vọng còn kịp vớt vát chút đồ đạc. Nhưng đập vào mắt gã là ổ khóa niêm phong to lớn cùng tấm biển cấm xâm phạm án ngữ ngay chính diện cánh cổng sắt được chạm trổ cầu kỳ. Vài túi ni lông chứa vài bộ quần áo nhầu nhĩ và đồ dùng cá nhân rẻ tiền của gã được đội bảo vệ khu phố vứt chổng chơ ngoài vỉa hè, hệt như cái cách mẹ con gã từng nhẫn tâm vứt bỏ 2 chiếc vali rách của tôi 3 năm về trước. Gã quỳ sụp xuống vệ đường, vò đầu bứt tai gào khóc giữa ánh nhìn chỉ trỏ xì xào bàn tán của những người hàng xóm cũ. Từng là ông chủ xưởng mộc bệ vệ, từng lái xe sang, tiêu tiền quyển. Giờ đây, Bảo chỉ là một kẻ vô gia cư tay trắng, ôm lấy mấy túi ni lông bẩn thỉu, rên rỉ dưới gốc cây xà cừ. Đêm đó, Bảo ôm mớ hành lý tàn tạ, rảo bước vào bệnh viện tuyến trung ương. Mẹ gã vừa qua cơn nguy kịch sau trận nhồi máu cơ tim. Bà lão thoi thóp nằm trên giường bệnh ở phòng hồi sức tích cực, dây dợ chằng chịt quanh người, tiếng máy thở chạy đều đều giữa không gian sực nức mùi thuốc sát trùng. Nhìn thấy cậu con trai quý tử bước vào với bộ dạng thê thảm, bà thều thào hỏi về đứa cháu đích tôn và căn biệt thự. Bảo không giấu được nữa, gã gục đầu vào mép giường bệnh mà khóc rống lên, kể lại toàn bộ sự thật tàn khốc. Khi biết toàn bộ cơ nghiệp bao đời đã rơi vào tay người vợ cũ mà bà từng rủa xả là cây không ra trái, còn đứa cháu đích tôn bà hằng đêm bế ẵm tân tiêu chỉ là giọt máu của một kẻ ất ơ nào đó mà cô con dâu hờ để lại làm gánh nặng, bà lão trợn trừng mắt. Nỗi uất hận và nhục nhã dâng trào khiến bà không thở nổi. Tiếng máy đo nhịp tim rít lên những hồi chói tai, bà lên cơn co giật rồi rơi vào trạng thái hôn mê sâu. Bác sĩ trực lắc đầu, thông báo chi phí duy trì sự sống mỗi ngày bằng máy móc lên tới hàng chục triệu đồng và khả năng tỉnh lại gần như bằng không. Bảo trượt dài xuống chân tường hành lang bệnh viện trắng toát. 2 bàn tay trắng trơn, một xu dính túi cũng không còn. Nợ nần thì chồng chất. Về phần đứa trẻ hơn 2 tuổi, đứa bé vô tội nhưng lại là minh chứng chua xót nhất cho sự ngu muội của gia đình gã. Bảo đành phải muối mặt mang đi gửi nhờ một người họ hàng xa nuôi tạm. Gã chẳng còn nơi nào để về, lấy đâu ra tiền mà mua nổi cho đứa trẻ một hộp sữa. Cái khao khát nối dõi tông đường mù quáng, sĩ diện hão huyền đã đẩy mẹ con gã vào một bi kịch chua chát đến tận cùng, không lối thoát. Về phần tôi, sau buổi sáng đầy sóng gió ở văn phòng công ty, Trọng chủ động bàn giao công việc cho cấp phó rồi xin nghỉ làm buổi chiều. Chồng tôi không đưa tôi đi ăn nhà hàng sang trọng hay mua sắm hàng hiệu để ăn mừng chiến thắng. Anh thông thả lái chiếc xe ô tô bình dân chở tôi về thẳng căn hộ chung cư 3 phòng ngủ ở quận Cầu Giấy. Mở cánh cửa gỗ quen thuộc, mùi tinh dầu quế thoang thoảng bay ra làm dịu đi mọi sự mỏi mệt. Trọng cởi chiếc áo vest vắt cẩn thận lên thành ghế sofa, xắn tay áo sơ mi, cặm cụi vào bếp. Chiều hôm đó, vị giám đốc uy quyền từng thét ra lửa trên thương trường lại tỉ mẩn nhặt từng ngọn rau, nấu một nồi cá kho tậu và canh cua mùng tơi mà tôi thích ăn nhất. Tôi đứng tựa cửa bếp, nhìn tấm lưng rộng lớn và vững chãi của người đàn ông đang tất bật vì mình. Trong lòng trào dâng một thứ hạnh phúc bình dị nhưng vô giá.
Bữa cơm tối diễn ra tĩnh lặng và ấm áp. Trọng thấp vào bát tôi miếng cá kho mềm rụt, nhẹ nhàng nắm lấy tay tôi. Bàn tay anh ấm nóng và thu ráp những vết chai sần của tháng năm bôn ba. Mọi ân oán khép lại ở đây được rồi. Căn biệt thự đó, đầu tháng sau hệ thống trường mầm non sẽ bắt đầu thi công sửa chữa lại để đón các cháu vào học. Tiền thuê mặt bằng hàng tháng, anh sẽ nhờ kế toán chuyển thẳng vào tài khoản tiết kiệm của em. Từ ngày mai, vợ của anh không cần bận tâm đến những bóng ma quá khứ nữa. Chúng ta tập trung vun vén cuộc đời của mình thôi. Tôi mỉm cười gật đầu, khóe mắt rơm rớm nhưng là những giọt nước mắt của sự viên mãn và hàm ơn. Tôi biết ơn những tháng ngày cay đắng dọn ra xóm trọ nghèo ẩm thấp. Biết ơn cơn mưa dông chiều hôm ấy đã xui khiến Trọng đứng trú dưới hiên nhà tôi. Dòng bão đã thực sự lùi xa, để lại một bầu trời quang đãng, nhường chỗ cho những hạt mầm thiện lương, đơm hoa kết trái. Câu chuyện đến đây là hết. Xin cảm ơn quý vị và các bạn đã lắng nghe. Đăng ký kênh, like và chia sẻ để chuyện người ta tiếp tục mang đến những câu chuyện hay nhé.